Xin chào tất cả anh em trong ngành nhôm kính. Xin giới thiệu với anh em trong ngành nhôm kính dòng sản phẩm máy cắt nhôm hai đầu 08m, motor vuông cao cấp, sử dụng hệ thống motor của Italia, lưỡi cắt đường kính 450 của Nhật Bản. Hiện tại đang test máy cho khách ở Kinh Môn, Hải Dương xem và anh lấy luôn con máy này. Đối với dòng hàng thế hệ mới thì là 08m, thế hệ mới này thì sử dụng hệ thống chụp đấy ạ, và chụp của nó là tự động lên xuống theo phương tượng đứng. Đấy. Máy sẽ cắt được hai góc, một góc chúng ta đang quan sát đây là góc 45 độ, góc thứ hai nó là góc 90 độ. Đấy, chúng ta muốn cắt 45 hay 90 chúng ta chỉ cần thao tác vặn nút trên bàn điều khiển. Đây là tự động là piston có nhiệm vụ là đẩy góc và chuyển góc đi. Đấy là cắt được hai góc. Đấy, nó chuyển góc là hoàn toàn bằng piston luôn. Đấy, chuyển góc hoàn toàn bằng piston đường sau máy đây. Đấy, piston này. Đầu máy sẽ được đỡ trên hai bề thép. Đây là bề thép của mặt trước. Đấy, bề thép mặt trước và đây bề thép của mặt sau đây. Trông nhìn máy của nó rất là cứng, rất là khỏe, chắc chắn. Hai bên đầu máy đều thiết kế là hai cái máng trượt DC. Đấy là khi chúng ta cắt DC tự động trượt xuống ra ngoài. Máy nó có 3 piston kẹp phôi, rất là chắc chắn luôn. Đấy, hai bên đầu máy là hai máng trượt đấy ạ. Và lời kỹ thuật đang chuẩn bị là test máy cắt nhôm sinh pha dày 2 ni. Tất cả các máy đây thì đều có chế độ phun dầu thông minh. Đấy, phun dầu thông minh có thể là mình chọn được thời gian dầu phun ra. Muốn dầu phun ra 3 giây hay 5 giây là mình chọn được hết ạ. Đây là tự động chúng ta quan sát nhôm sinh pha đấy ạ. Vâng. Vết cắt của nó thì rất là sắc nét luôn, rất là ngọt. Sinh pha chính hãng dày 2 ni. Tất cả hệ thống lưỡi cắt của Nhật hết, về thế là rất là ổn định. Tất cả chúng tôi sẽ đều cam kết bảo hành cho anh em lưỡi. Đấy, anh em cắt mà bị vấn đề ba vía, móp nhôm, nổ nhôm thì chúng tôi sẽ đổi lưỡi mới hoàn toàn cho tất cả anh em. Đấy. Hệ thống máy là sử dụng cái đường dây trượt phi 42, đường dây của nó rất là to khỏe chắc chắn. Đấy. Tất cả hệ thống là làm việc trên bàn điều khiển đây. Đầu máy số 2 thì đều có hãm hơi anh em nhé. Đấy, hãm hơi. Đấy. Đây là chúng ta di chuyển này. Đấy, đúng vị trí chúng ta muốn cắt rồi thì chúng ta chỉ cần vặn nút hãm hơi ở trên màn hình thế thôi. Đấy là tự động đầu máy số 2 sẽ cố định lại luôn. Đấy. Giá đỡ nhôm rất là chắc chắn. Tất cả thước này của nó thì đều là thước bằng inox này. Và thước này nó đều có cây ốp nhôm bảo vệ, về thế thước của nó rất là phẳng anh em ạ. Một số dòng hàng rẻ là thước người ta sẽ bắn trực tiếp vào thành máy luôn, nó không có cây ốp nhôm này đâu. Đấy, về thế là thước của nó hay bị phồng. Chúng ta gõ vào nó hay bị phồng, hay bị cong. Và như thế nó rất là dễ bị sai số. Anh em làm nó hay nhầm lẫn. Đấy, chúng ta quan sát mặt sau của máy. Máy có hai piston để đẩy lưỡi. Một piston khí và ngoài ra là hỗ trợ thêm một piston dầu. Có piston dầu hỗ trợ lưỡi đẩy ra êm hơn. Nó tịnh tiến dần đều, nó không bị giật, không bị ba vía. Vì thế là rất là ổn định cho hệ thống máy. Đấy. Đây là dòng hàng 08S cao cấp, một trong những dòng hàng mà chúng tôi bán chạy nhất thị trường. Khách hàng tin tưởng rất là nhiều. Đấy, anh em quan sát hệ thống điện này. Hệ thống điện của nó rất an toàn. Nó đều sử dụng điện của hãng Chin là của Nhật. Đấy, hệ thống chống đảo pha này, đầy đủ hết, áp tổng, cầu trì, cục khởi. Ngoài ra có hai con rơ ne nhiệt nữa anh em ạ, để nó cảm biến nhiệt độ của motor. Motor mà nóng bất thường thì tự động là nó sẽ ngắt để đảm bảo an toàn cho hệ thống motor. Bên dưới đây nó là hệ thống cục hút van điện tử của máy. Đấy. Đây là tổng kho máy sản xuất cửa nhôm, cửa nhựa là lớn nhất tại Việt Nam của công ty cổ phần xuất nhập khẩu Factor Việt Nam. Chúng tôi cung cấp tất cả các loại máy để sản xuất cửa nhôm, cửa nhựa, bao gồm máy cắt nhôm một đầu, máy cắt nhôm hai đầu 05, 05m, 08, 08m, 09, 09s. Đấy, máy móc thì nhiều quá trời. Đấy. Anh em và các bạn có nhu cầu liên hệ với số điện thoại hotline bên trên màn hình. Em Lượng 0972 709 182 hoặc số điện thoại Vina là 0942 709 182. Xin cảm ơn tất cả anh em đã quan tâm theo dõi video.